FM tuner. Can you get it? The Bluetooth device is ready to pair. Music. Alo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, alo. Thì đây là âm ly tích hợp mic và bo Bluetooth vô chung một âm ly luôn. Anh em hãy cho ý kiến và góp ý nha. Xin chào các bạn. Hôm nay thì cũng nghịch một tí. Mình lôi cái âm ly với cái bộ mic không dây và mình sẽ cho hai thằng này vô thành một để khỏi mất công rắc rối dính tùm lum tùm la ở ngoài, thì thử làm thôi mà không biết có được không. Nếu mà được thì nó gọn, còn nó không được thì coi như là hư đồ. Thì anh em coi có gì comment cho ý kiến ha. Rồi mình bắt đầu làm đây. Đây là mỏ hàng, để chút nó có mặt nào từng hàng thì hàng. Đây, bo Bluetooth mới. Mình sẽ thế vô cái bo cũ, nó bị chập chờn rồi. Giờ mình bắt đầu mở ha. Thank you.
Bây giờ mình sẽ hàn dây mít vô.
Rồi, hàng đấu xong rồi đó. Giờ mình test thử ha. Cắm điện nè. Hên quá, lên luôn. Alo, alo. Đây, thấy đèn mic lên đúng không? Đèn mic lên đó. Alo, alo. Chuẩn bị cho mic lên. Alo. Volume, volume 1 2 3 4. Volume, volume 1 2 3 4. Mic lên, alo. Bluetooth đài đầy đủ luôn. Ok, chị. Ok, nghĩa là kênh như bình thường. Echo tăng echo lên cho nó có echo nghe cho nó hay cả. Alo 1 2 4 5 6 7 8 9 10. Alo. Rồi quen của thành. Thì mình kết hợp giữa âm ly bo mic với bo bluetooth vô trong một cái cho nó gọn, khỏi cắm lúng tung và nhạc tùm lum lum ha. Thì video của mình tới đây cũng được gọi là hết. Giờ mình chỉ đóng nắp lại thôi. Thì nếu các bạn thấy hay, hãy like, subscribe, chia sẻ cho mình. Ok. Xin chào tạm biệt tất cả anh em. Và hẹn gặp lại trong video kế tiếp. Xin chào.